thân là doanh nghiệp nhà nước, được chuyển đổi thành công ty cổ phần vào năm 2001, hoạt động trên các lĩnh vực sản xuất kinh doanh sản phẩm điện tử, thương mại, xuất khẩu nông sản, khách sạn nhà hàng và dịch vụ bất động sản. Cổ phần hóa là bước ngoặt quan trọng, tạo đà để công ty tăng trưởng vượt bậc trong những năm qua. Nếu như ở thời điểm cổ phần hóa năm 2001, công ty có vốn điều lệ 20 tỷ đồng, tổng giá trị tài sản 108 tỷ đồng, tổng doanh thu 306 tỷ đồng, lợi nhuận trước thuế 2,6 tỷ đồng, thì đến cuối năm 2015, công ty có vốn điều lệ là 225 tỷ, tổng giá trị tài sản trên 900 tỷ đồng, tổng doanh thu trên 1.500 tỷ đồng, lợi nhuận trước thuế trên 80 tỷ đồng, kim ngạch xuất khẩu mỗi năm trên 30 triệu đô la Mỹ, nộp ngân sách nhà nước mỗi năm trên 70 tỷ đồng. Thành công đó là minh chứng cho tầm nhìn, chiến lược, sự nỗ lực của ban lãnh đạo Maseco, sự đồng tâm, dốc sức của tập thể cán bộ công nhân viên công ty trong nhiều năm liên tiếp. Trên lĩnh vực sản xuất kinh doanh sản phẩm điện tử, công ty tập trung đầu tư phát triển đa dạng các sản phẩm chủ lực như đầu máy karaoke kỹ thuật số, ampli, loa, micro thương hiệu Arirang. Với kỹ thuật công nghệ cao, luôn đi đầu trong việc tạo ra các sản phẩm mới, kịp thời đáp ứng nhu cầu đa dạng của thị trường với dây chuyền hiện đại, mạng lưới phân phối rộng khắp. Bên cạnh việc sản xuất máy, Maseco còn là nhà sản xuất bản ghi các chương trình karaoke lớn nhất Việt Nam với hơn 10.000 bài hát, có đầy đủ giấy phép phát hành và bản quyền tác giả. Đây là sự khác biệt Maseco tạo dựng cho thương hiệu sản phẩm Arirang. Năm 2015, Maseco đã đầu tư xây dựng nhà máy sản xuất TV LED công nghệ hoàn toàn mới, với nhiều mẫu mã đẹp, hiện đại, đủ sức cạnh tranh với các thương hiệu đang có mặt tại thị trường Việt Nam. Các dịch vụ hậu mãi, chăm sóc khách hàng, trong đó trọng tâm là hệ thống bảo hành sản phẩm luôn được củng cố, mở rộng, cùng với hình thức tư vấn bán hàng qua mạng đã phát huy hiệu quả, phục vụ tối đa nhu cầu của khách hàng, đáp ứng tiêu chí tiện lợi, nhanh chóng và hiệu quả cao. Gần 20 năm có mặt trên thị trường, năm 2014, sản phẩm điện tử thương hiệu Arirang đã được nhà nước công nhận là thương hiệu quốc gia, chiếm thị trường khá lớn, có mặt ở hầu hết các hệ thống phân phối trên cả nước, được người tiêu dùng trong và ngoài nước tín nhiệm sử dụng ngày càng nhiều trong gia đình, cơ quan, doanh nghiệp và trong các dịch vụ karaoke, được người tiêu dùng bình chọn là thương hiệu nổi tiếng, hàng Việt Nam chất lượng cao nhiều năm liền. Lĩnh vực sản xuất chế biến nông sản xuất khẩu luôn được công ty chú trọng đầu tư với hai mặt hàng chủ lực là cà phê nhân và hồ tiêu. Với định hướng gia tăng giá trị cho sản phẩm nông nghiệp, Maseco đã đầu tư thiết bị, kỹ thuật để sản xuất sản phẩm chất lượng cao với nhà máy sản xuất tiêu sạch đạt tiêu chuẩn ASDA tại thị trấn Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Hệ thống sản xuất tiêu gia vị đã tạo ra những sản phẩm riêng biệt để xuất khẩu vào các thị trường khó tính, có hàng rào kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt như Hoa Kỳ, Nhật Bản và châu Âu. Sản phẩm tiêu gia vị tiếp tục mở rộng thị phần và ngày càng được người tiêu dùng tín nhiệm. Năm 2015, công ty đã đầu tư trên 60 tỷ đồng xây dựng nhà máy chế biến cà phê nhân xuất khẩu tại khu công nghiệp Đất Quốc, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, với công suất chế biến 40.000 tấn một năm. Việc đầu tư đưa nhà máy chế biến cà phê đi vào hoạt động góp phần tăng thêm quy mô và hiệu quả hoạt động cho công ty, đưa kim ngạch xuất khẩu đạt trên 30 triệu đô la Mỹ, trong đó sản lượng xuất khẩu cà phê nhân trên 13.000 tấn và trên 3.000 tấn hồ tiêu. Với những nỗ lực trong hoạt động xuất khẩu, công ty được Bộ Công Thương tặng danh hiệu Doanh nghiệp xuất khẩu có uy tín 6 năm liên tiếp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tặng bằng khen, Hiệp hội Hồ tiêu Thế giới trao giải thưởng Nhà chế biến hồ tiêu sáng tạo và xuất sắc. Năm 2014, nhãn hiệu hồ tiêu Maseco Pepper được công nhận là thương hiệu quốc gia. Trong hoạt động dịch vụ, Maseco đã khai thác có hiệu quả cơ sở vật chất hiện có, đầu tư xây dựng các cao ốc văn phòng như cao ốc văn phòng Maseco 149, 151 Nguyễn Văn Trỗi, cao ốc Arirang số 131 Trần Huy Liệu và các địa điểm kinh doanh khác đã góp phần tăng thêm nguồn thu và lợi nhuận ổn định cho công ty. Bên cạnh những thành quả đạt được trong sản xuất kinh doanh, công ty Maseco cũng không quên thực hiện tốt trách nhiệm với cộng đồng xã hội.
đóng góp thiết thực cho các chương trình an sinh xã hội do quận và thành phố phát động, với số tiền đóng góp trong 5 năm qua trên 10 tỷ đồng cho quỹ vì người nghèo, xây dựng nhà tình nghĩa, tình thương, giúp đỡ người nghèo, khuyết tật. Công ty cũng tham gia tài trợ cho nhiều hoạt động văn hóa cộng đồng như thi sáng tác ca khúc, thi hát karaoke, trao tặng học bổng cho học sinh nghèo và các hoạt động thể thao. Đặc biệt, Maseco đã 6 năm tài trợ cho đội bóng chuyền nam Maseco Thành phố Hồ Chí Minh đạt thành tích cao trong những năm qua. Năm 2015 đã đoạt hạng nhất, đem cúp vô địch giải bóng chuyền quốc gia về cho thành phố sau 17 năm chờ đợi. Hiểu được giá trị nguồn nhân lực và trân trọng sự cống hiến hết mình vì tập thể Maseco cũng đã thực hiện đầy đủ nghĩa vụ đối với cổ đông với mức cổ tức chia bình quân mỗi năm 30%. Thu nhập đời sống của người lao động luôn được cải thiện, nâng cao, đã góp phần ổn định và phát triển thương hiệu Maseco trong những năm qua. Trong kinh doanh, tuy gặp rất nhiều khó khăn, bị cạnh tranh gay gắt, nhất là khi tình trạng hàng gian, hàng giả, gian lận thương mại còn đang tồn tại và phát triển ngày càng tinh vi. Nhưng nhờ kiên định thực hiện chủ trương minh bạch trong kinh doanh, không chạy theo lợi nhuận đơn thuần, thực hiện kê khai nộp thuế đầy đủ, đúng hạn, Maseco từng bước khẳng định vị thế và vươn lên tầm cao mới, vinh dự được công nhận top 500 doanh nghiệp tư nhân lớn nhất và top 200 doanh nghiệp tư nhân nộp thuế thu nhập doanh nghiệp lớn nhất Việt Nam, được Bộ Tài chính và Ủy ban Nhân dân thành phố tặng bằng khen vì đã có thành tích chấp hành tốt chính sách pháp luật thuế, được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì, hạng 3, được Chính phủ tặng cờ đơn vị xuất sắc trong phong trào thi đua năm 2014. Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tặng bằng khen. Nhiều năm liền được Bộ Thương mại và Hiệp hội Hồ tiêu bình chọn là doanh nghiệp xuất khẩu có uy tín 6 năm liên tiếp. 5 năm liền được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tặng danh hiệu tập thể lao động xuất sắc, được nhận 4 cờ thi đua xuất sắc của thành phố và cờ thi đua của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Chi bộ được Thành ủy công nhận là cơ sở đảng trong sạch vững mạnh nhiều năm liền. Công đoàn cơ sở và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh công ty đạt danh hiệu vững mạnh xuất sắc. Nhiều năm liền công ty được Ủy ban Nhân dân thành phố chứng nhận là doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tiêu biểu. Từ những nỗ lực phấn đấu liên tục không mệt mỏi, đạt được nhiều thành tích trong sản xuất kinh doanh, Công ty Cổ phần Dịch vụ Phú Nhuận Maseco vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất và đã được trao tặng tại Hội nghị tổng kết phong trào thi đua yêu nước quận Phú Nhuận năm 2015, tổ chức vào ngày 2 tháng 2 năm 2016 vừa qua. Trong hội nghị hôm nay, đón nhận quyết định của Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất cho Công ty Cổ phần Dịch vụ Phú Nhuận. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc. Căn cứ luật thi đua khen thưởng, xét đề nghị của Thủ tướng Chính phủ, điều 1 tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất cho Công ty Cổ phần Dịch vụ Phú Nhuận Maseco Thành phố Hồ Chí Minh đã có thành tích xuất sắc trong công tác từ năm 2010 đến năm 2014. Đề nghị chúng ta nhiệt liệt chúc mừng Công ty Cổ phần Dịch vụ Phú Nhuận vừa đón nhận huân chương lao động hạng nhất. Sự ghi nhận những đóng góp của Maseco từ phía nhà nước và người tiêu dùng chính là phần thưởng cao quý, động viên tập thể cán bộ, nhân viên công ty Maseco tiếp tục đoàn kết, không ngừng nỗ lực, quyết tâm phấn đấu thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ sản xuất kinh doanh, tích cực góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế, xã hội của Thành phố Hồ Chí Minh, đưa công ty Maseco ngày càng phát triển bền vững.